Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, bên cạnh ký túc xá phát ra tiếng động khó nghe. Tôi nghe thấy phiền rồi. Trong trường học, đôi tình nhân này ở bên cạnh. Các người có thể hạ giọng xuống được không? Rất nhanh nam sinh trả lời, tôi đã rớt cô ta rồi. Bây giờ chắc chắn cô ta không thể kêu được. Anh ta cũng gửi một bức ảnh. Trong bức ảnh, cổ của người phụ nữ bị cắt, máu trên giường. Tôi giật mình. Bức ảnh này trông rất lạ. Nhìn như thể cô ấy đang hôn. Đột nhiên bị rào sắc cắt cổ. Bàn tay gõ chữ của tôi không thể không run rẩy. Kế bên này, anh sẽ không rớt người thật chứ? Lúc này trường chúng tôi đã nghỉ phép rồi. Chỉ có một số sinh viên nghèo làm việc bán thời gian. Để tiết kiệm tiền phòng, tôi vẫn sống trong ký túc xá. Để không bị giáo viên phát hiện, mấy người chúng tôi trốn ở ký túc xá của trường, xây dựng một khu ký túc xá trường học. Chỉ là không ngờ, bạn học 303 ở ký túc xá bên cạnh thật sự rất can đảm. Đưa bạn trai đến phòng ngủ nữ. Một lát sau, 303 chàng trai trả lời, được rồi, rớt người là phạm pháp đấy. Làm sao tôi có thể làm chuyện này? Chẳng mấy chốc anh ta đem thi thể lạnh ngắt trong bức ảnh đẫm máu thu hồi. Tôi nằm trên giường thở phào nhẹ nhõm. Tình cảm của phòng 303 đang cố ý hãm uy phong của tôi. Tôi chỉ bất mãn như vậy thôi. Hắn trực tiếp lấy việc rớt người làm tôi sợ. Nghĩ như vậy, trong lòng tôi không nhịn được có chút oán giận. Đang muốn khiếu nại trong nhóm thi, đột nhiên thấy 4024 thêm WeChat của tôi. Xác minh yêu cầu của cô ấy là 303 không đùa đâu. Hắn thật sự rớt người. Trái tim tôi đập thình thịch. Sau khi xác minh thông qua bạn bè, tôi lập tức hỏi 402, 303 không thể rớt người được. Phải biết là rớt người phạm pháp. 402 trả lời rằng tôi học pháp y, thường xuyên nhìn thấy hình ảnh thi thể, đồng tử sẽ giãn ra sau khi người ta co giật. Bức ảnh 303 vừa gửi, người phụ nữ đó rõ ràng là rất lạnh. Tôi hít một hơi thật sâu, nhẹ nhàng chỉnh sửa tin nhắn, nếu không chúng ta gọi cảnh sát. 402 trả lời ngay, không được, tuyệt đối không được báo cảnh sát. Cô nên biết, nhà trường không cho phép học sinh ở lại qua đêm. Một khi báo cảnh sát, nhà trường xử lý xong việc của người đó, sẽ xử lý chúng ta. Có lẽ sẽ trực tiếp đuổi mấy người chúng ta lén đưa người ở lại qua đêm, trực tiếp xử lý sa thải. 402 nói không phải là không có lý, nhưng không báo cảnh sát, để cho 303 rớt người phạm tội làm bậy sao? Trong lòng tôi có chút do dự, liền gửi tin nhắn đến phòng 301 để hỏi. Cậu vừa thấy 303 gửi trong nhóm hình ảnh bạn gái chưa? Cậu có muốn chúng tôi gọi cảnh sát không? 301 và tôi có quan hệ tốt hơn. Chúng tôi làm phục vụ ở cùng một quán trà sữa. Tôi muốn hỏi ý kiến của 301 là gì, nhưng đợi hơn 10 phút cũng không thấy 301 trả lời tôi. Cô ấy không nhìn thấy tin nhắn sao? Tôi hơi nghi ngờ. 301 vừa tan làm không lâu. Theo lý thuyết, thời điểm này, cô ấy nhất định là đang chơi vương giả. Chẳng lẽ là chơi quá nhập tâm? Thế là quên trả lời tôi rồi. Khi tôi chuẩn bị gọi điện video call cho 301, đột nhiên trong nhóm ký túc xá lại gửi một tin nhắn. Là từ ký túc xá 303. Sao mọi người không nói chuyện nữa? Không phải là bị bức ảnh tôi vừa chụp làm sợ sao? Để tôi nói với mọi người, bức ảnh vừa rồi là tôi đã chỉnh sửa đấy. Mọi người đừng sợ. Sau đó anh ấy lại gửi một video nhỏ. Người phụ nữ vừa bị tách đầu và cổ trong video, lúc này đang mặc bộ đồ ngủ thỏ trắng nhỏ, mặt đầy xấu hổ nửa dựa vào trên ban công. 303 tiếp tục gửi tin nhắn đi. Tôi không nói dối các cậu, bạn gái tôi còn sống. Tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm, nhưng khi tôi ra khỏi giường và chuẩn bị đi vệ sinh, ngay lúc bật đèn lên, tôi đột nhiên cảm thấy lạnh ở lưng. Phòng 303 bên cạnh tôi có thể đã bị bạn trai của cậu ta rớt rồi. Bây giờ đã khuya rồi. Có thể trong video 303 gửi, bối cảnh của người phụ nữ là khi mặt trời lặn, không phải cảnh tối đen bên ngoài. Video này chắc chắn đã được ghi lại trước. Ngay khi tôi chuẩn bị gọi cảnh sát, đột nhiên có tiếng gõ cửa. 302, cậu có ở đó không? Không phải vừa rồi tôi và bạn trai làm phiền cậu sao? Bây giờ tôi muốn tặng cậu một chiếc bánh nhỏ, để cậu bình tĩnh lại. Tôi sửng sốt. Âm thanh phát ra ngoài cửa là do cô gái 303 phát ra. Nhưng không phải cô ta đã đi rồi sao? Tôi lén đứng dậy, nhìn ra qua mắt mèo. Khuôn mặt người phụ nữ ngoài mắt mèo hiện ra trước mắt tôi. Mặt cô ta hơi trắng, mắt có chút không tập trung, còn thấp nữa. 302 bên ngoài rất lạnh. Mở cửa đi. Tôi thở dài ra một hơi, có vẻ như cô ta còn sống. Thế là tôi cúp máy. Khi tôi chuẩn bị mở cửa trả lời, điện thoại lại đến. 402 đã gửi tin nhắn cho tôi, cậu đừng mở cửa.
402 đã gửi cho tôi một hình ảnh. Trong ảnh, một chàng trai cao gầy đang đứng trước cửa nhà tôi, dường như đang cố gắng chống lại thứ gì đó. Tôi lập tức sửng sốt, bởi vì bên cạnh anh ta, sao phơi đồ đang phơi lá. Quần mùa thu màu xanh tôi vừa giặt trước khi đi ngủ. Hình ảnh này được chụp trong thời gian thực, nhưng qua mắt mèo. Những gì tôi nhìn thấy không phải là hình dáng của con trai, đó là khuôn mặt của một cô gái. Điều này cho thấy người đàn ông ngoài cửa. Hắn trốn sau lưng cô gái và đặt tay lên lưng cô gái, dùng cái này để tạo ra ảo tưởng rằng cô gái vẫn chưa chết. Mục đích là để lừa tôi ra ngoài một lần nữa. Tôi bị chôn chân tại chỗ, thấy tôi không mở cửa. Tiếng gõ cửa bên ngoài càng dữ dội hơn và truyền đến giọng của một người đàn ông. Mày trốn trong đó làm gì? Vừa rồi trong nhóm nói khi giọng tụi tao lớn. Mày không phải rất uy phong sao? Lúc này tôi xác nhận, người đàn ông đứng ngoài cửa là tội phạm giết người. Tôi sợ đến nỗi nước mắt sắp rơi ra, nhưng tôi không dám nói. Tôi chạy nhanh về phía ban công, muốn trèo xuống qua ban công. Nhìn những tầng cao hàng chục mét, tôi lại sợ ngã chết. Khi tôi vội vàng, 402 gửi tin nhắn cho tôi ở lầu trên của cậu. Tôi sẽ ném cho cậu một tờ giấy. Cậu đi theo máy điều hòa đến ký túc xá của tôi. Tôi vội vàng hạ thấp giọng gọi, cậu nhanh chóng báo cảnh sát. Nhưng 402 không trả lời. Tôi sợ bị rớt. Khi tôi thầm thì trong lòng, đột nhiên nhìn thấy người phòng bên 403 thò đầu ra. Mặt cô ấy căng thẳng, sợ hãi chỉ vào 402 lại vẫy tay với tôi. Tôi hiểu ý cô ấy rồi. Lại nhìn điện thoại. Cô gái trên điện thoại 403 gửi cho tôi mấy tin nhắn. Đừng lên đó. 402 đã bị tên rớt người rớt rồi. Bây giờ tên phạm tội ở phòng 402. Phạm nhân rớt người ở phòng 402. Điều đó có nghĩa là bên ngoài ký túc xá của tôi không còn tên rớt người nữa. Vậy tôi có thể nhân cơ hội mở cửa nhanh chóng thoát ra ngoài. Nghĩ đến đây, tôi vội chạy đến cửa ký túc xá. Qua mắt mèo, tôi lại thấy 303, mặt cô gái. Sắc mặt cô ấy dần trở nên xám xịt, mắt mở to, như thể đôi mắt sắp lòi ra khỏi hốc mắt. Người chết tiếp theo bị đẩy ra, để lộ khuôn mặt khô hốc của tên rớt người. Hắn giơ cao con dao, miệng mỉm cười, dùng dao sắc bén điều chỉnh, mở cửa. Mở cửa ra, tôi sợ đến nỗi lại chạy ra ban công. Sau đó tôi gửi tin nhắn cho 403, tên tội phạm không có ở 402. Bây giờ hắn đang ở trước cửa phòng tôi. 403 trả lời đến, quả nhiên tên phạm tội lên tầng 4 rồi. 402 chuẩn bị dùng khăn trải giường dụ cậu leo lên. Nhưng cậu không bị lừa theo lời nhắc nhở của tôi. Cho nên tên tội phạm rớt người lại chạy xuống. Thể lực của tên rớt người, tốc độ đều rất nhanh. Xin hãy tin tôi. Có một lỗ nhỏ giữa phòng ngủ của tôi và phòng ngủ 402. Tôi đã thấy toàn bộ quá trình của tên rớt người. Và tôi nhận thấy tên rớt người này, hắn là kẻ bắt cóc hàng loạt bị truy nã ở sở cảnh sát gần đây nhất. 403 gửi cho tôi một liên kết tin tức. Nhấp vào liên kết, lập tức xuất hiện một khuôn mặt người đàn ông. Mắt hắn lộ ra màu trắng, nhìn rất âm u, bộ dáng giống hệt như tên rớt người ngoài cửa. Lúc này bên ngoài cửa phát điên giống như điên cuồng, cầm dao chặt cửa. Âm thanh hỗn loạn lần lượt kích thích màng tai của tôi, khiến tôi càng sợ hãi. Ngón tay run rẩy của tôi gửi tin nhắn đến 403, muốn đột nhập đến ký túc xá của tôi. Mau gọi cảnh sát đi, tôi đã gọi cảnh sát từ lâu rồi. Vừa rồi tôi còn lén chạy xuống lầu chuẩn bị chạy ra ngoài. Nhưng tôi phát hiện cửa phòng đã bị tên đó khóa rồi. Tôi cảm thấy tuyệt vọng, hỏi xem chúng ta nên làm gì bây giờ. 403 nói, cậu đến ký túc xá của tôi trước để trốn một chút. Chúng ta cùng nhau hợp tác đối phó với tên giết người. Muốn tôi đến ký túc xá của cô ta, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Bên ngoài nhà tôi có tên giết người, trên lầu 403 lại muốn tôi đến ký túc xá của cô ta. Cô ta thật sự muốn giúp tôi sao? 403 là loại phụ nữ bị có thù tất báo, và tôi vừa mấy ngày trước có chút mâu thuẫn với cô ta. Cô ta hẳn là muốn giết tôi, làm sao có thể giúp tôi? Lúc này 403 vẫn đang gửi tin nhắn cho tôi. Trong ký túc xá của trường có tổng cộng 6 người. 301 tôi không liên lạc được. Tôi đoán chắc cậu ta cũng bị tên rớt người rớt rồi. 402, 303 cũng vậy. Bây giờ toàn bộ phòng ngủ chỉ còn lại chúng tôi và một người đàn ông. Vì vậy, cậu đến với tôi. Chúng ta cùng nhau đối phó với hắn. Tôi đột nhiên bắt đầu bình tĩnh lại. Tên rớt người luôn muốn phá cửa phòng của tôi. 402 ném khăn trải giường cho tôi, muốn tôi trèo đến ký túc xá của cậu ấy. 403 luôn liên lạc với tôi, muốn tôi đến ký túc xá của cô ta. Cả ba đều có một điểm chung. Tất cả đều muốn tôi rời khỏi ký túc xá.
Tại sao họ muốn tôi rời khỏi ký túc xá? Tôi bắt đầu hiểu. Ký túc xá trường mới xây. Cửa phòng rất chắc chắn. Tạm thời tên phạm tội không thể vào được. Vì vậy, một khi tôi rời khỏi ký túc xá, tôi sẽ chết. Ngược lại, chỉ cần tôi ở trong ký túc xá không ra ngoài, có thể tạm thời giữ mạng. Ngoài cửa, kẻ giết người vẫn dùng dao để cố gắng cắt cửa nhà. Sau khi nghĩ về điều này, tôi hoàn toàn bình tĩnh lại. Chuẩn bị gọi cảnh sát. Nhưng lúc này điện thoại của tôi lại hết điện tắt máy rồi. Sau kỳ nghỉ học, ký túc xá bị mất nước, mất điện. Bình thường tôi đều sạc điện thoại di động ở quán trà sữa. Bây giờ điện thoại hết điện rồi, không thể gọi cảnh sát để được giúp đỡ. Tòa nhà trường lại bị khóa. Tôi phải làm gì? Cứ như vậy chờ đợi mãi, cho đến khi tên giết người chặt cửa ký túc xá. Lúc này tôi chú ý đến bức tường bên phải của ký túc xá. Có một tiếng gõ lặp đi lặp lại. Trước khi tôi sửng sốt, tôi đã gửi tin nhắn cho 301. Cô ta không bao giờ trả lời tôi tưởng cô ta chết rồi. Không ngờ cô ta không chết. Tôi dí người trên tường, hạ giọng hỏi, thất thất. Là cậu sao? Tôi vừa chơi trò chơi, nhập tâm quá. Bây giờ tôi mới thấy tin nhắn cậu gửi cho tôi. Tôi đã biết tòa nhà ký túc xá có tên giết người, chuyện hắn giết người. Tôi sợ quá. Cậu đến đây với tôi được không? Đi qua ở bên cậu, tôi bỗng nhiên bật cười. Thời điểm này, 301 Trần Thất chắc chắn đã bị rớt rồi. Bởi vì hôm nay sau khi tan làm cùng tôi, nằm trên giường ký túc xá, chơi trò chơi. Cô ấy chơi đến nghiện, không để ý. Cửa phòng cô ấy không đóng, mà là che đậy. Tôi cố tình che đậy cửa nhà cô ấy, để lại một khe, bị kẻ giết người nhìn thấy. Tên giết người tức giận và cáu kỉnh, tự nhiên sẽ giết cô ấy. Mặc dù tôi và Trần Thất làm bôi ban ở cùng một quán trà sữa, nhưng tôi không thích cô ta chút nào. Cô ta thích lười biếng. Tôi phải làm mọi thứ. Những người như cô ta bị rớt rồi. Đơn giản là quá lời với cô ta. Lúc đầu tôi gửi tin nhắn cho Trần Thất, hỏi xem cô ta có muốn gọi cảnh sát không. Thực ra, tôi không có ý gọi cảnh sát, mà là muốn xem cô ta có đi không. Trần Thất rất thích chơi game. Khi cô ta chơi game, nếu tôi vô tình làm phiền cô ta nhất định sẽ che mặt, đến cửa ký túc xá của tôi, chửi thề với tôi. Nhưng lúc đó tôi đã gửi tin nhắn cho cô ta không trả lời. Trong khoảnh khắc đó tôi đã hiểu. Lúc này vợ Trần Thất nhất định đang trải qua con đường tàn bạo của tội ác. Bây giờ rõ ràng là 301 buổi sáng đã gọi rồi. Vậy bây giờ ở bên cạnh nhất định là tên giết người. Dẫn tôi ra khỏi ký túc xá với giọng điệu buổi sáng. Tôi không thể trực tiếp phá vỡ vở kịch của hắn, nếu không nó sẽ khơi dậy sự tức giận của hắn ta. Tôi chỉ có thể một bên cùng hắn hư cùng giả tiện, nhẹ nhàng mở máy tính, cắm các dữ liệu điện thoại vào máy tính, sạc điện thoại. Khi điện thoại được khởi động, tôi sẽ gọi cảnh sát ngay lập tức. Qua tường, tôi cẩn thận trả lời, thất thất. Tôi sợ, bây giờ tôi bị tên giết người dọa đến tay chân mềm nhũn, không cử động được. Tên giết người giả vờ là Trần Thất. Im lặng một lúc lâu, đột nhiên mạnh mẽ truyền đến âm trầm tiếng cười. Đoán xem tôi tìm thấy gì trong phòng 301.